tất cả các bạn và anh em nha. Giờ hành quân ra tiếp tục nữa, đang ở trong dập khâu băng ra nha các bạn. Tối quá. Ngày thứ hai trong chuyến hành trình lần này nha các bạn. Mặt trời cũng đổ bóng rồi, cứ lặng này giờ cũng gần 6 giờ năm mấy rồi. Gần 6 giờ chiều rồi. Đây là ngày trạm kiểm soát gió lớn sóng dữ các bạn. Bây giờ mình nghề nhiều cái nó cũng khổ lắm các bạn ơi. Video mà cảm thấy hay cho mình một like, một lượt đăng ký kênh, chia sẻ ủng hộ nha các bạn. Trời ơi, ngập luôn, quá chiều nay sốc dữ ta. Thôi tắt cái máy chạy ghe cái các bạn ơi, sốc quá quay không có được. Thank you.
thả cào rồi nè các bạn ơi. Nãy chạy tới điểm mà sóng quấn quá thì cũng không có đặt máy được rồi. Nó lắc dữ lắm. Thả cào rồi. Giờ để tối rồi cái lấy cào quay có đồ không các bạn. Mới lấy vào cào đầu tiên rồi các bạn ơi. Lá bành với gác nó phủ quá trời luôn, ốc không có nhiều á. Thấy ngày ngày mấy con kìa. Vào cào đầu tiên không có đồ nhiều các bạn. Quá trời luôn. Nhiều quyết. Thôi có gọi đồ ra cái gì quay tiếp rồi. Thôi vào cào đầu tiên nãy lựa được nhiêu ấu rồi các bạn? Khoảng 4-5 kg à. Vào thứ hai nè. Mới lấy vào thứ hai lên rồi nè. Vào này ốc nhiều hơn vào nãy. Thấy ốc cũng khá hơn vào nãy nè. Rồi như thường lệ giờ phân loại ra các bạn ơi. Sáng luôn rồi các bạn ơi. Hết đêm nữa rồi. Dạo cào lên coi nè các bạn. Hôm giờ làm đâu cũng 5-6 dạo cào gì mà nhóc không có nhiều cũng hơi ít không à. Cua lọt của sớm quyết định là bây giờ là mình nấu canh ngọt đó. Coi chừng. Đó, rồi mời cả nhà ăn cơm của mình luôn nha. Đơn giản vậy thôi. Ăn xong ngủ nghỉ đừng chiều nay ra cầu tôm các bạn. Chứ giờ ốc thì thua rồi. Vô đường mới sò nữa nè. Rồi. Ăn cơm đừng nằm nghỉ. Ăn cơm cái phun xương nó bu lên nè các bạn. Nè coi dục xuống cái coi này nha. Đó, trời ơi. Đây nè. Trời ơi. Trời ơi. Cái này lấy ta lưới văng một cái ha. Không biết cỡ nào à. Nó vu à. Thối thần này chứ. Liền liền giống con chúng thử coi nó ăn nó vu không cho.
gì nó hư không? Hủi thần. Ôi vô. Lặn theo luôn, xe cục chứ cục à. Ôi vô. Hết biết thì chứ. Ngay cảng nè, cá cá tôm chết tanh á, cái nó ra nó bù nó ăn. Này cá đối con còn nhỏ. Hổ thần thì chứ. Hết biết về cá rồi luôn.